tiếng gì vậy? Trời ơi, mà là không lạnh nhưng mà mình đi lẹ đi, đi lẹ. Chỗ này còn chưa được quét này. Sao mấy người này không ngồi ủi cái chỗ này đi? Wow, this start. Chị ơi, ở lầu em ơi, chị sắp chắc là sắp té rồi đó. Thôi được chụp hình đã.